Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị COP21, cách đây ít giờ vừa có phát biểu quan trọng tại phiên họp toàn thể của hội nghị lần này. Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng khẳng định cam kết chính trị mạnh mẽ của chính phủ Việt Nam tiếp tục cùng cộng đồng quốc tế chung tay nỗ lực ứng phó với biến đổi khí hậu, ghi nhận do phóng viên đài truyền hình kỹ thuật số VTC đang có mặt tại Paris gửi về. Nội dung thỏa thuận. Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng nêu rõ quan điểm, các nội dung thỏa thuận cần đảm bảo sự đóng góp công bằng giữa các quốc gia và có sự cân bằng trong các nội dung về giảm nhẹ, thích ứng, tài chính, phát triển và chuyển giao công nghệ. Các nước phát triển cần đi đầu trong thực hiện cam kết của mình, đồng thời hỗ trợ và tăng cường năng lực cho các nước đang phát triển để cùng nhau thực hiện thành công thỏa thuận. Thủ tướng cũng khẳng định cam kết của chính phủ Việt Nam từ nay đến năm 2020 trong điều kiện khó khăn về nguồn lực, nhưng Việt Nam tiếp tục tích cực triển khai chiến lược, chương trình, kế hoạch về ứng phó với biến đổi khí hậu trên nhiều lĩnh vực với các biện pháp thiết thực, thực hiện nghiêm túc các nghĩa vụ trong Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu và Nghị định thư Kyoto. Đặc biệt, chính phủ Việt Nam sẽ đóng góp $1 triệu vào Quỹ Khí hậu Xanh giai đoạn 2016-2020. Đối với giai đoạn sau năm 2020, Thủ tướng nêu rõ, mặc dù là một nước đang phát triển còn nhiều khó khăn, chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu, Việt Nam vẫn cam kết giảm 8% lượng phát thải khí nhà kính vào năm 2030 và có thể giảm đến 25% nếu nhận được hỗ trợ hiệu quả từ cộng đồng quốc tế. Việt Nam sẽ xem xét định kỳ, điều chỉnh phù hợp với điều kiện thực tế của mình. Thủ tướng bày tỏ, Việt Nam cảm ơn và mong tiếp tục nhận được sự hợp tác, giúp đỡ quý báu của các quốc gia, các tổ chức quốc tế dành cho phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam nói chung và ứng phó với biến đổi khí hậu nói riêng. Chúng tôi sẽ thực hiện tốt trách nhiệm và các cam kết quốc gia của mình. Vì sự phát triển bền vững.